rất là nhiều người bảo mình là hướng dẫn cách núp switch, thì mình không phải thầy không phải thợ gì cả, mình hướng dẫn theo một cái cách là mình núp một con switch như nào để mình chơi thôi. Thì muốn núp một con switch thì tất nhiên là mình phải có công cụ để mà núp, nhất là con switch nữa. Muốn núp switch mà không có switch thì núp cái gì? Một cái kẹp này để kẹp lò xo các thứ, gắp lò xo thì gắp này kia. Riêng cái chổi thì mình cần 2 cái, một cái đầu tê tẽ này thì mục đích của mình là để lúc lò xo và lá đồng, còn một cái đầu đẹp như này thì để mình lúc phần housing và phần steam, một cái để mở switch phim hay là lò xo thứ anh em muốn thay thì đấy. Và dầu mình dùng dầu Krytox 105 và mỡ Krytox 205 G0. Thường lúc switch thì đầu tiên em sẽ lúc lá đồng và lò xo, tại vì em sẽ dùng một cái loại mỡ riêng là 205 G0. Còn steam và housing thì em sẽ lúc bằng một cái loại mỡ khác, để loại mỡ pha làm sao mà để cho một con switch nó có cái độ tự nhiên nhất có thể, và nó làm sao để nó fix được sạn. Thì nhiều người ta tránh núp lá đồng tại vì sẽ ảnh hưởng đến cái điểm tiếp xúc của hai cái lá đồng với nhau, nhưng mà em thì em sẽ lúc, tại vì lá đồng có pin ít hay nhiều thì kim loại mà, nên là kiểu gì nó cũng sẽ pin thôi, nên để cho con switch nó sạch, âm nó sạch nhất có thể thì em sẽ lúc lá đồng. Mình tránh cái điểm hai cái lá đồng tiếp xúc với nhau ấy là ok, mà nếu mà lúc vào chỗ đấy thì quảng cái switch là bình thường. Nhưng mà thật ra thì kể cả như vậy thì mình chỉ cần lấy giấy mình lau vào hai cái điểm vào cái điểm tiếp xúc của nó thì con switch nó lại nhận tín hiệu bình thường, nên là không vấn đề đâu. Thì rất là khó để mà diễn tả là lúc như thế nào, nên là em sẽ lúc cho mọi người xem. Đầu tiên là lúc bên mặt bên ngoài, cái phần mà hai phần mà tiếp xúc với cả steam ấy thì mình sẽ không lúc bằng cái loại mỡ này, mình sẽ lúc bằng cái loại mỡ pha cơ. Lúc phần đằng sau mặt trong. Ok, tiếp theo sẽ đến phần lò xo. Thì lò xo và lá đồng thì em đều lúc bằng 205 G0. Thì cái cách lúc của em ấy là em sẽ không cho vào cái bịch em sóc hay là như thế thì nó sẽ không đều, mà em lúc bằng 205 G0 ấy, tại vì cái lý do là làm sao mà để cái lò xo, cái lớp mỡ trên lò xo nó bền nhất có thể. Không thì tại vì trước đây em đã lúc bằng 105 mà các loại mỡ khác thì nó kiểu như là nó lỏng quá ấy. Sau khoảng tầm 3 tháng 6 tháng thì bắt đầu sẽ có hiện tượng là pin lò xo trở lại. Không phải ai cũng có thời gian mà gỡ một con switch ra xong rồi núp lại từ đầu. Thế mà mình núp làm sao để cái thời gian mà dùng được con switch nó mượt mà trong thời gian mà lâu nhất có thể. Thì em núp hơi khác người, em sẽ dùng 2 ngón tay, em phết mỡ vào hai ngón tay và em sẽ lăn cái lò xo ở quanh cái tay mình vo nó. Xong rồi em mới bắt đầu là dùng cái cọ như này, thì em sẽ tán cho nó đều nhất có thể, cả bên trong lẫn bên ngoài, đầu trên đầu dưới. Cái mà nó điểm khác biệt của nhìn ấy thì nó có vẻ là không thấy mỡ đâu, nhưng mà cái mỡ này nó bám đều trên cái con lò xo này. Cái điểm khác biệt ấy là cái lò xo chưa lúc và cái lò xo lúc rồi ấy thì nó là cái lò xo mà đã lúc rồi thì nó nhìn nó cái ánh kim loại của nó ít. Lúc lá đồng và lò xo thì mình sẽ lúc đến phần bốt housing. Thì đến cái đoạn này ấy thì mình sẽ đổi thứ nhất là mỡ lúc. Thì ở đây mình sẽ có một loại mỡ pha tùy theo tỷ lệ của một con switch mà nó mượt hay sạn, và anh em thích là đánh đầm hay là đánh nó tự nhiên mà có một con switch nhất thì anh em pha theo tỷ lệ anh em mong muốn. Thì cái này là tùy người, tùy thợ và cũng tùy là sở thích của mỗi người thôi. Và tiếp theo là mình cũng đổi luôn cả bút. Thì cái bút vừa lấy ấy, là lúc lò xo ấy thì nó tè loe như này, và nó lúc với là nó dùng 205 G0 nên là cái đầu bút nó rất là quánh, nên là mình sẽ đổi một cái đầu bút mới mà nó mới hơn để khi mà lúc thì lúc dễ hơn ấy. Thì lúc như bình thường thôi, anh em lúc phần bốt housing này, phần bốt housing là lúc hai cái phần trụ hai bên, tránh để mỡ nó chạm xuống dưới cái phần bottom nhá. Tại vì khi mà steam đập xuống ấy mà mỡ chạm vào bottom ấy, mỡ nó ở bottom ấy thì nó sẽ rất là gây ra một cái tiếng gọi là nhặt dù ít hay nhiều. Nếu mà anh em dí sát vào tai anh em nghe sẽ cảm cái tiếng đấy. Còn đâu nhặt của overloop ấy thì mình không nói đến, nhưng mà
Như mọi người thấy mình lúc tuy là lúc 2 phần trụ xong nhưng mà phần bottom này rất là sạch, nhất là hai cái phần hai bên này, hai phần hai bên của ấy này thì mình hạn chế này để mỡ nó chạm xuống thôi, chạm nó ít không sao nhưng mà chạm nó nhiều ấy thì nó sẽ gây đau tiếng lẹp bẹp. Mà anh em đánh một con switch nó lẹp bẹp thì anh em nghe nó thoải mái, nhưng mà khi mà cả một cái dàn đấy em đánh cái alpha nó cả một dàn đấy nó kêu lẹp bẹp thế thì nó tạo một âm thanh rất là khó chịu. Sau khi mà lúc hai cái phần trụ này thì anh em sẽ lúc xung quanh cái trụ của cái lò xo, và lúc xong xung quanh trụ lò xo thì anh em lúc lốt hai cái phần mà chạm vào cái steam ấy, nó đập lên xuống thì nó sẽ vào hai phần này. Thế thôi là xong phần sau khi mà lúc xong bottom thì sẽ tràn phim vào. Tiếp theo là mình sẽ cắm cái lò xo vừa nãy vào. Để mình dùng nhíp để cho nó tránh mỡ dính trên tay thôi, thật ra bạn dùng tay không đâu chẳng vấn đề đâu. Thường là steam và phần top mình sẽ lúc cùng một lúc. Ban đầu thì nó hơi nhiều mỡ tại vì mình vừa chấm mỡ mà, về sau mình sẽ tán đều ra cả bốn mặt, thêm cả hai phần chân này nhé. Tắt tay thì không phải lúc, tắt tay lúc vào chân đấy mất thước luôn. Anh em lưu ý là chỉ lúc 4 phần mặt này nhá, còn đâu và phần bên trong này cái phần cái phần tiếp xúc với phần lò xo này thì mình sẽ lúc qua thôi. Đó, còn cái phần riêng cái phần bottom này hoặc là chân steam là mình không có lúc, tại vì nó rất là dễ tạo ra tiếng nhẹp nhẹp. Thường là mình có tham khảo một vài người bạn của mình thì người ta cũng làm phím các thứ thì người ta sẽ bảo là lên nút một lớp mỏng ở cái chân steam này, tại vì khi mà nó chạm vào cái phần lỗ của cái lỗ của cái phần mà trụ lò xo này thì nó sẽ cọ vào nhau, nhưng mà mình thấy thì mình dùng thì mình không cần thiết lắm. Lúc anh em lúc như này là ok cho một cái steam. Ok chưa nhỉ? Đó, em tán đều mỡ ra. Cái phần này hơi khô nên mình sẽ thêm một tẹo mỡ vào đây. Ui, thêm nhiều quá. Đéo tán mãi không hết này. Rồi, tán đều sang các mặt. Đó, cỡ như này. Cầm đây phần top housing thì có anh em bảo là không lúc, nhưng mà theo mình ấy thì vẫn nên lúc. Em thích chẳng như là bình thường mình sẽ lúc hai cái phần mà nó cọ vào steam này, và phần bên này thế nó có hai cái trụ, hai cái đường rãnh ấy. Đó. Còn hai cái phần bên này thì anh em có người thích âm gọi là âm offshot, là nó âm mà cái steam đập lên top ấy. Có người thích đanh thì không cần lúc, có người thích thì nó đỡ đanh một tí thì người ta sẽ lúc một tí mỡ vào cái phần vị trí này để cho khi mà steam đập lên ấy thì nó sẽ bớt đanh hơn. Thì mình thích cái sự nó bớt đanh hơn tí thì mình chỉ lúc một tẹo vào đây thôi, không lúc nhiều. Anh em mà muốn nó kiểu nó tịt hẳn ấy thì em quẹt nhiều mỡ một tí thì là nó tịt hẳn phần này thôi. Ok, đóng đấy, coi như là xong ấy. Đó là hoàn thành xong. Ui rồi, hoàn thành lúc xong một con switch. Em thể nghe là gần như là không có tiếng lạo xạo của lá đồng hay là tiếng lẹp nhẹp của mỡ này từ lúc lên mà xuống này. Không sạn luôn, con switch giữ được một cái trạng thái gọi là tự nhiên nhất có thể.
Ok, cảm ơn anh em rất là nhiều.